Đây là cây su su mình trồng trong thùng xốp được 2 tháng rưỡi. Nó phát triển rất là tốt, bò lên rất cao, ra rất là nhiều ngọn non. Gốc của nó cũng phát triển khá lớn và rất khỏe. Để trồng cây su su vào thùng xốp, các bạn nên lựa thùng xốp cỡ lớn, do cái bộ rễ của cây su su phát triển rất là mạnh. Một thùng xốp lớn như thế này thì các bạn chỉ nên trồng một cây thôi. Mình sẽ khoét lỗ thoát nước cho thùng xốp. Mình cũng khoét thêm lỗ thoát nước ở 4 góc. Các bạn cũng nên mở rộng miệng của lỗ thoát nước ở phía bên trong như thế này để việc thoát nước được dễ dàng hơn, giúp cây ít bị úng. Lỗ thoát nước ở 4 góc mình cũng làm như vậy. Mình sẽ trộn nửa thùng xốp đất thường với phân bón. Các bạn dùng đất cát hay là đất thịt đều được. Đây là nửa thùng xốp đất. Bây giờ mình sẽ đổ ra để trộn với phân bón. Mình trộn cho nó một chậu cỡ lớn phân dê đảo ủ hoai. Đây là phân dê đảo ủ hoai. Các bạn dùng phân bò đảo ủ hoai cũng được. Do mình đang có phân dê cho nên mình dùng phân dê. Một chậu cỡ vừa giá thể mụn dừa. Đây là giá thể mụn dừa rất là tơi xốp. Một chậu nhỏ phân bò khô đóng túi đổ qua xử lý. Và một chậu nhỏ phân trùng quế. Các bạn không cần phải có đủ các loại phân này. Các bạn chỉ dùng một loại phân duy nhất như là phân bò hay là phân dê đảo ủ hoai. Trộn với đất trồng mà không dùng các loại phân khác cũng được. Nếu trộn đủ thì nó sẽ tốt hơn. Còn không có thì các bạn dùng một loại thôi cũng được. Dùng một loại thì các bạn trộn 2 chậu lớn phân bón. Đây là bao giá thể mụn dừa mà mình đã mua. Loại này người ta dùng cộng thêm để ươm cây giống. Mình sẽ đổ phân bón vào thùng xốp và trộn đều.
Lượng phân bón sau khi trộn sẽ chiếm gần 1/3 thùng xốp. Sau đó mình sẽ đổ phân đã trộn ra và trộn đều với nửa thùng xốp đất lúc nãy. Nếu như ở Sài Gòn các bạn dùng đất sạch trồng rau, mua ở các cửa hàng để trồng thì các bạn giảm lượng phân bón lại, vì trong đất sạch người ta bán cho bạn thì đã có đủ chất dinh dưỡng trong đó rồi. Nếu như đất sạch các bạn trồng qua một lần rồi và các bạn tận dụng để trồng tiếp thì các bạn trộn đất với phân bón giống như mình hướng dẫn, vì khi trồng qua một lần thì đất cũng đã hết dinh dưỡng. Sau khi trộn xong thì mình sẽ cho đất vào thùng xốp để trồng. Mình không đổ đất đầy thùng xốp mà để gần đầy thôi, vì sau này mình sẽ định kỳ bón phân hữu cơ thêm cho nó. Đây là những cây su su mình ươm thêm và được mình bón phân hỗ trợ trong clip trước. Hôm nay thì chúng đã lớn như thế này và chúng đã bắt đầu bò lên cao. Chậu này có 2 cây, cả 2 cây đều phát triển rất là tốt. Các bạn thấy cây phát triển rất là khỏe. Như cái cây này, mặc dù còn nhỏ như thế này nhưng đã ra rất là nhiều nhánh non. Chậu này cũng có 2 cây. Đây là trái su su nó bị teo lại. Còn cái cây bên này thì nó không phát triển và bị úng, rất là yếu, cho nên mình sẽ bỏ nó đi. Chậu bên này cũng có 2 cây, cũng phát triển rất là tốt. Trái su su bên này đã đen lại và bắt đầu úng, cho nên mình sẽ gỡ bỏ. Mặc dù cây bên đây đã bò lên rất là cao nhưng mà trái nó vẫn còn rất là tươi. Thường thì những cái trái có kích thước lớn thì nó sẽ tươi rất là lâu. Cây su su này còn nhỏ, nó bị gãy ngọn. Mình đã định bỏ nó đi nhưng mà mình giữ lại xem là nó có ra được cái ngọn mới hay không. Thì kết quả là nó đã ra được ngọn mới rồi nè các bạn. Vậy nên các bạn có cây su su nào ươm nó bị gãy ngọn thì các bạn cũng đừng vội bỏ nó đi. Ngọn mới lên rất là tốt. Còn chậu bên này kết quả ươm rất là tệ. Trái nó bị hư và cây con nó không phát triển. Trái bên này cũng vậy. Nguyên nhân là những trái này tuy nó già nhưng mà nó lại có kích thước nhỏ và nó không được đẹp. Vậy nên khi các bạn chọn mua trái su su làm giống thì các bạn nên chọn những cái trái có kích thước lớn và đẹp để cho cây giống nó có chất lượng tốt. Mình sẽ trồng cây su su cao nhất vào thùng xốp. Các bạn thấy bộ rễ của nó phát triển rất tốt. Một thùng xốp thì các bạn chỉ nên trồng 1 cây thôi. Sau khi trồng xong thì mình sẽ tưới nước. Các bạn lưu ý là không nên trồng phần gốc quá sâu. Còn đây là cây su su mình trồng trực tiếp xuống đất. Mình thấy khi trồng xuống đất thì nó phát triển mạnh hơn. Mình cũng có làm vàng cho nó đeo lên.
Điều đặc biệt lưu ý khi các bạn trồng cây su su là nó hay bị mấy con sâu xanh, sâu tơ ăn lá như thế này. Nếu như các bạn không phát hiện kịp thời thì nó sinh sôi rất là nhanh và nó sẽ ăn hết đọt non và lá non của cây su su. Mình chỉ cần dùng tay để diệt trừ nó. Mình không rõ là trồng ở miền Nam thì nó có trái hay không, nhưng mà trồng để lấy ngọn thì mình thấy rất là khả thi. Nó bò rất là mạnh và nhánh non ra rất nhiều. Đọt su su đem xào hay là nấu canh thì ăn rất là ngon và ngọt. Những cây su su lớn này mình đã ngắt ngọn một lần, chúng đã ra ngọn mới và bò lên cao. Bây giờ mình sẽ ngắt ngọn thêm một lần nữa để cho chúng ra nhiều ngọn non hơn. Mình cũng định kỳ bổ sung phân hữu cơ cho nó. Mình dùng phân dê, giá thể mụn dừa, phân bò khô đóng túi và một ít phân trùng quế, giống như lúc nãy mình trộn phân để trồng cây su su vào thùng xốp. Mình sẽ rải đều phân xung quanh gốc như thế này và dùng một lớp đất mỏng để phủ lên lớp phân. Đây là cây su su sau khi đã bón phân xong. Mình cũng bón thêm phân cho cây su su trồng trong thùng xốp. Đây là lý do khi mình đổ đất vào thùng xốp thì mình không đổ đầy thùng.